Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi mà giao dịch không chỉ là cuộc chơi của chiến lược mà còn là hành trình đi sâu vào bên trong chính mình giữa biển cả biến động của thị trường. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngược dòng thời gian, trở về thời đại mà con người còn trú ẩn trong hang đá và săn mồi bằng bản năng, để tìm lời giải cho một câu hỏi tưởng như đơn giản, nhưng lại là cốt lõi của mọi mất mát trên thị trường. Tại sao chúng ta vẫn thua lỗ, ngay cả khi biết rõ điều gì là đúng? Phải chăng tồn tại một phần trong ta, một bản ngã nguyên thủy, âm thầm vận hành, luôn khiến ta đi ngược lại lý trí, chống lại kỷ luật và từ chối lợi nhuận bền vững? Giao dịch, xét đến cùng, không chỉ là kỹ năng, mà là một cuộc đối thoại không ngừng nghỉ giữa ta và cái bóng trong tâm trí mình. Nếu bạn đã sẵn sàng, hãy hít một hơi thật sâu và cùng tôi bước vào cuộc hành trình khám phá tâm lý học tiến hóa trong giao dịch, để hiểu vì sao chúng ta được lập trình để mất tiền và làm sao để vượt thoát khỏi lập trình đó, từng bước một bằng ánh sáng của nhận thức. Khi bản năng cổ đại gặp thị trường hiện đại, thị trường tài chính tưởng chừng là sân chơi của trí tuệ và tính toán, lại là nơi bản năng nguyên thủy nhất của con người trỗi dậy. Trong vô vàn biểu đồ, chỉ báo và hệ thống giao dịch, thứ khiến ta thua lỗ không phải là thiếu kiến thức, mà là sự điều khiển âm thầm của một bộ não được lập trình cho sinh tồn, chứ không phải cho thành công tài chính. Những gì từng cứu sống tổ tiên ta giữa rừng sâu nay trở thành gánh nặng khi ta ngồi trước màn hình, đối diện với những con số nhảy múa không ngừng và đám đông đầy biến động. Và chính tâm lý học tiến hóa, cây cầu nối giữa quá khứ và hiện tại, sẽ cho ta câu trả lời. Giao dịch, một trò chơi sinh tồn dưới vỏ bọc tài chính. Giao dịch không đơn giản là mua thấp, bán cao. Đó là một chiến trường nội tâm, nơi những cảm xúc cổ xưa như sợ hãi, tham lam, hy vọng, hối tiếc trỗi dậy mãnh liệt hơn bao giờ hết. Trong thời nguyên thủy, bộ não chỉ cần giúp chúng ta sống sót qua hôm nay. Không cần suy tính xa, không cần giữ kỷ luật. Khi thấy nguy hiểm, lập tức chạy. Khi thấy phần thưởng, lập tức lao vào. Ngày nay khi thị trường đỏ rực, ta vội vã cắt lệnh vì hoảng loạn. Khi giá tăng mạnh, ta vội vàng nhảy vào vì sợ lỡ cơ hội. Thị trường bây giờ là khu rừng hiện đại, nơi thú dữ không còn là hổ báo, mà là nến đỏ, là cú sập, là sự cuồng loạn của đám đông. Bộ não thích phần thưởng ngay lập tức, kẻ phá bĩnh sự bền vững, limbic brain, bộ não cảm xúc, chỉ quan tâm đến cái bây giờ. Nó không biết kiên nhẫn, không biết kế hoạch, không biết kỷ luật. Khi bạn đang thua lỗ, nó thét lên, cắt ngay, chịu không nổi nữa rồi. Khi bạn thấy sóng tăng, nó giục giã, vào đi, không thì trễ mất. Chính sự hấp tấp ấy khiến ta đánh mất cái lớn để giữ cái nhỏ, chốt lời non, gồng lỗ dài và lặp lại như một vòng luẩn quẩn. Chiến đấu hay bỏ chạy. Khi biểu đồ trở thành bản đồ sinh tử, khi giá biến động mạnh, cơ thể tiết ra adrenaline và cortisol, các hormone kích hoạt phản ứng sinh tồn. Hậu quả là vào lệnh không suy nghĩ, sợ lỡ cơ hội, thoát lệnh trong hoảng loạn, sợ mất thêm, mất năng lực phân tích logic, chỉ còn lại cảm xúc dẫn đường. Giao dịch mà không có kỷ luật, khác nào ra khơi không la bàn. Bản năng sinh tồn biến thành kẻ thù giết chết tài khoản. Những cạm bẫy tâm lý được gói gọn trong DNA. 1. FOMO, khi bản năng bầy đàn lên tiếng. Tổ tiên ta sống sót bằng cách đi theo bầy. Giờ đây, khi thấy người khoe lợi nhuận, não bộ bạn hét lên, mình cũng phải vào, nếu không sẽ bị bỏ lại. FOMO, nỗi sợ bỏ lỡ, không phải sự yếu đuối, mà là tiếng vọng cổ xưa của sự tồn tại. Nhưng ngày nay, nó không còn giúp bạn sống sót, mà kéo bạn vào đỉnh, đẩy bạn xuống đáy. 2. Loss aversion, nỗi đau mất mát mạnh gấp đôi niềm vui. Chúng ta ghét mất tiền hơn là yêu việc kiếm tiền, và vì thế ta không dám cắt lỗ, vội vàng chốt lời quá sớm, cắn răng gồng lệnh sai. Trốn chạy mất mát là bản năng, nhưng chấp nhận và vượt qua nó mới là sự trưởng thành. 3. Confirmation bias, tự giam mình trong niềm tin riêng. Khi đang mua, bạn chỉ đọc tin tốt. Khi thị trường ngược hướng, bạn nghĩ chắc nó sẽ hồi thôi. Niềm tin không sai, nhưng khi nó biến thành sự cố chấp, bạn mất đi khả năng nhìn thấy sự thật. Khi bản năng điều khiển tay chuột, những hệ quả bi thảm. 1. Overtrading, giao dịch quá mức vì cảm xúc. Giao dịch không kế hoạch, mất kiểm soát khối lượng, tài khoản bốc hơi vì bạn không chịu dừng lại. 2. Theo đuổi giấc mơ làm giàu nhanh, tham vọng biến 100 thành 10.000 khiến bạn đốt cháy mọi quy tắc và cuối cùng là chính bạn.
3. Trung bình lệnh thua, gieo hy vọng, gặt đau đớn. Không muốn sai, bạn vào thêm lệnh. Bạn cầu nguyện, bạn gồng. Đó không phải là chiến lược, mà là cách bạn tránh nhìn vào sự thật. Bước ra khỏi vòng lặp, những cánh cửa tỉnh thức. 1. Chánh niệm, ngọn nến dẫn đường trong biểu đồ. Hãy quan sát cảm xúc như người ngoài cuộc. Khi FOMO trỗi dậy, hít thở. Khi sợ hãi trào dâng, chỉ nhìn nó, đừng hành động theo nó. Giao dịch trong chánh niệm là thực hành thiền giữa phố tài chính. 2. Kế hoạch giao dịch, tấm bản đồ giữa cơn bão. Viết ra trước khi vào lệnh, khi nào vào, khi nào thoát, rủi ro tối đa là bao nhiêu. Kế hoạch giúp bạn ra khơi mà không bị nhấn chìm bởi cảm xúc. 3. Kỷ luật, chiếc neo giữ tàu không trôi. Sử dụng alarm, limit order, stop loss. Ghi nhật ký giao dịch như ghi nhật ký tu tập. Quản lý vốn như giữ mạng sống. Trading, một hành trình tự chuyển hóa. Giao dịch không phải để thắng người khác, mà là để thắng chính mình. Mỗi lệnh giao dịch là một cơ hội để tu tập. Mỗi sai lầm là một tấm gương phản chiếu bản ngã chưa được rèn giũa. Bạn không chỉ đang học cách đọc thị trường, mà đang học cách đọc chính mình. Ngẫm lại, giao dịch như một phép tu giữa đời thường. Hiểu được cách não bộ đã tiến hóa như thế nào là bước đầu tiên để giải thoát khỏi sự kiểm soát của nó. Bạn được lập trình để phản ứng, nhưng bạn có thể học cách quan sát. Bạn được lập trình để hoảng loạn, nhưng bạn có thể học cách giữ tỉnh thức. Chúng ta không thể xóa bỏ bản năng cổ xưa, nhưng chúng ta có thể chuyển hóa chúng bằng nhận thức, bằng kỷ luật và bằng tâm thế của một hành giả. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading hôm nay. Nếu nội dung này chạm đến một phần nào trong bạn, hãy để lại một bình luận, như một dấu ấn bạn để lại trên hành trình tu tập trong trading. Hẹn gặp bạn trong những video kế tiếp, nơi ta tiếp tục học cách nghe thị trường bằng sự tĩnh lặng và hiểu chính mình bằng sự chân thành. Ngẫm Trading, giao dịch như một hành trình tu tập.